You're magnificent in your wrath now. Come on. You know it settles you. Xin chào các bạn, hôm nay tôi tiếp tục giới thiệu tới các bạn một bộ phim nữa. Đó là Warrior Queen, một bộ phim truyền hình năm 2003 của Vương quốc Anh. Bộ phim được thực hiện để vinh danh và tưởng nhớ về nữ hoàng Boudica, người đã lãnh đạo cuộc nổi dậy của người dân bản xứ, chống lại chế độ La Mã và buộc người La Mã phải rời khỏi lãnh thổ của họ, và từ đó dần hình thành nên nước Anh ngày nay. Boudica cũng là tiêu đề nguyên bản của bộ phim, với sự đạo diễn của Bill Anderson, cùng các diễn viên Alex Kingston trong vai nữ hoàng Boudica, Steve Waddington trong vai vua Brazotagut và Emily Blunt trong vai Isolda, con gái của họ. Với thời lượng 1 giờ 39 phút, bộ phim đã làm sống lại một giai đoạn lịch sử hùng tráng cũng như nhiều bi thương. Và sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Bối cảnh của bộ phim diễn ra vào năm 60 của thế kỷ đầu tiên sau công nguyên, nơi Boudica và chồng là Brazotagut là vua và hoàng hậu của bộ tộc Iceni. Họ sống một cuộc đời chiến binh hạnh phúc với hai cô con gái xinh đẹp và mạnh mẽ, Isolda và Siora. Mọi chuyện bắt đầu thay đổi khi người La Mã đến. Họ hứa hẹn nhiều điều và thuyết phục vị vua đã quá mệt mỏi vì chiến tranh của Iceni ký vào một hiệp ước hữu nghị, một hiệp ước mà có thể xem như là tự hủy diệt chủ quyền của bộ tộc, với những điều kiện về thuế phí cao và nô lệ phải được chọn để gửi đến Rome, phục vụ trong rạp xiếc, trong các nhà chứa và các trại lao động tập trung. Bản hiệp ước bị người dân Iceni phản đối, nhưng Brazotagut được miêu tả là một nhà cai trị yếu đuối và nhu nhược, đã bỏ ngoài tai tất cả. Sau khi bị con gái chất vấn về hiệp ước, Brazotagut tát cô trong một khoảnh khắc tức giận và sau đó đột ngột gục xuống. Brazotagut đã chết. Boudica thiêu xác chồng trên giàn thiêu và lên ngôi nữ hoàng. Trong khi đó ở Rome, cháu trai của Claudius là Nero đã đầu độc chú mình để cai trị toàn bộ La Mã. Nero được miêu tả là một kẻ tâm thần và độc ác. Ngay sau khi nắm được quyền kiểm soát, anh ta đã từ chối tôn trọng phần của họ trong hiệp ước với người Iceni. Nero ra lệnh cho Suetonius, một tướng quân cao cấp của La Mã, đột kích và bắt cóc một số cô gái Iceni về làm nô lệ. Ngay sau đó, Boudica đã đưa một số chiến binh và con gái của cô ấy đến gặp Suetonius để yêu cầu được đưa các cô gái trở về. Nhưng đáp lại cô chỉ là sự cười nhạo của Suetonius. Hắn đã tàn sát tất cả các chiến binh của cô, hãm hiếp các con gái của cô, trong khi đánh đòn cô và bắt cô chứng kiến. Sáng hôm sau, họ được tự do đi bộ về nhà. Đau lòng nhưng không khuất phục, lòng căm thù đã khiến Boudica trở nên mạnh mẽ hơn. Cô hợp nhất các bộ lạc chiến tranh để chiến đấu chống lại kẻ thù La Mã xâm lược chung của họ. Từ sau cuộc nổi dậy do nữ hoàng Boudica lãnh đạo, đã làm dấy lên những làn sóng mạnh mẽ chống lại đế chế La Mã và gần như buộc người La Mã phải rời khỏi nước Anh. Đây là một bộ phim về lịch sử, vì vậy tôi cảm thấy những yếu tố tình dục nhạy cảm trong bộ phim này là hoàn toàn không phù hợp. Tất cả chúng ta đều biết rằng loạn luân là một điều khá phổ biến trong các triều đại của các hoàng đế La Mã, nhưng việc đưa cảnh quan hệ tình dục giữa Nero và mẹ của anh ta một cách chi tiết như vậy có vẻ là hơi quá đà. Đây là một bộ phim truyền hình, lại nói về lịch sử, nên sẽ thu hút rất nhiều đối tượng xem nó. Vì vậy với bất cứ ai xem lần đầu sẽ thấy rằng đây là một cảnh gây sốc và thật sự khủng khiếp. Ngoài ra nó còn gây ra sự ngượng nghịu và khó chịu nếu bạn xem cùng gia đình và người thân. Tôi hiểu các nhà làm phim muốn nhấn mạnh về sự bệnh hoạn và tâm thần của Nero, nhưng rõ ràng họ hoàn toàn có thể miêu tả điều đó theo nhiều cách khác nhẹ nhàng hơn. Tôi thích bộ phim này vì nó phản ánh khá trung thực những câu chuyện có thật về nữ hoàng Boudica. Ngoại trừ những chi tiết về vị thầy tu với những kết nối tâm linh và tiên tri, câu chuyện có vẻ được các nhà làm phim tái hiện lại một cách rất chân thực. Đó chính là sự tàn bạo và khốc liệt của lịch sử. Xuyên suốt bộ phim chúng ta liên tục phải chứng kiến sự tàn bạo giữa những con người với nhau và không ngừng đau xót cho họ. Bộ phim được quay cách đây cũng chưa phải là lâu lắm, nhưng có vẻ như chất lượng hình ảnh khá tệ. Mặc dù những hình ảnh tôi trích ra ở đây chưa phải là bản tốt nhất, nhưng có thể thấy hình ảnh của bộ phim khá nhạt nhòa, giống như những bộ phim được quay những năm 70 vậy. Bộ phim có một dàn diễn viên chất lượng với Alex Kingston, người đã quen mặt với chúng ta trong vai River Song từ Doctor Who. Trong bộ phim này cô được giao vai chính nữ hoàng Boudica, và bản thân tôi thấy cô rất thành công trong tạo hình của một nữ chiến binh mạnh mẽ và rắn giỏi. Steve Waddington không để lại nhiều ấn tượng vì nhân vật của anh ta chết vào gần giữa phim. Và thật thú vị khi gặp lại những hình ảnh ban đầu trẻ trung của Emily Blunt.
người đã trở nên nổi tiếng và quen mặt ở Hollywood. Ngoài ra, cũng phải dành lời khen ngợi đến Andrew Leopold. Diễn xuất tuyệt vời của anh mang đến hình ảnh một hoàng đế Nero vô cùng bệnh hoạn và đáng sợ, kẻ đã đầu độc cả mẹ mình, người đã chiều chuộng và cung phụng anh ta như một vị thần. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh giúp mình. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.